Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của tin nghịch, sau khi biết tin Lý Mộ Uyển chuẩn bị cưới người khác, Vương Lâm tức giận, anh ấy liền tới gặp nữ nhân kia. Sau đó khi gặp lại, anh ấy liền thừa nhận tình cảm của mình đối với đối phương rồi ôm nàng vào lòng. Tiếp theo, gác lại chuyện tình cảm, Vương Lâm cùng Lý Mộ Uyển liền cùng nhau lập ra một kế hoạch giúp Vương Lâm đột phá Nguyên Anh. Bàn bạc xong, Vương Lâm cũng liền rời đi khỏi đây, tránh người của Tôn Chấn Vĩ, người được sắp đặt sẽ cưới Lý Mộ Uyển thăm dò. Trở về tu luyện, nhờ hấp thu đan dược mà Lý Mộ Uyển đưa cho, thêm vào đó là vận dụng công pháp cổ thần quyết, Vương Lâm rất nhanh đã đột phá kết đan kỳ. Chẳng những thế, sau khi kết đan thành công, Vương Lâm còn một hơi hấp thu rất nhiều đan dược và đột phá tiếp đến kết đan trung kỳ rồi hậu kỳ. Đến đây, phân thân Vương Lâm rốt cuộc cũng dừng lại. Sau đó, anh ấy liền đi tới gặp Lý Mộ Uyển tại một gian mật thất dưới lòng đất. Tại nơi này, Lý Mộ Uyển nói cho Vương Lâm biết đây là nơi sẽ giúp nàng mở ra phong ấn của đan lô và lấy ra đan dược. Nghe vậy, Vương Lâm liền gật đầu. Theo thời gian trôi qua, thời cơ cuối cùng cũng tới. Nhờ lấy trộm linh khí trong lúc luyện đan của đám người Vân Thiên Tông, Lý Mộ Uyển đã thành công mở ra đan lô và lấy được một viên Thanh Vân đan thất phẩm đan dược. Có đan dược chân quý đó, phân thân Vương Lâm rất nhanh đã hấp thu nó và đột phá tới giả anh rồi Nguyên Anh kỳ. Tới đây, Vương Lâm quyết định hợp nhất phân thân và bản thể làm một để giúp bản thể đột phá tới Nguyên Anh kỳ. Kể từ đó, Vương Lâm liền rơi vào ngủ say. Thời gian qua đi, ngày cưới của Lý Mộ Uyển cùng Tôn Chấn Vĩ cuối cùng cũng tới. Lúc này, ở tại Vân Thiên Tông có tới hơn chục tu sĩ Nguyên Anh kỳ xuất hiện, thực lực của ai cũng rất kinh người. Thế nhưng, đúng vào lúc hôn lễ cử hành, ở dưới lòng đất, một quầng sáng kèm theo dị tượng đã liền phát sinh làm mọi người kinh ngạc. Phải rất lâu sau mới có người phát hiện dị tượng này do có người đột phá Nguyên Anh, thế nhưng bọn họ cũng không biết đó là ai. Bởi thế, một vị tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ dẫn đầu một đám cường giả liền lao lên, sau đó lão ta chui thẳng xuống lòng đất. Thế nhưng, chỉ thấy một tiếng hét thất thanh vang lên. Từ dưới lòng đất, thân ảnh Vương Lâm xách theo thân thể lão gia hỏa kia xuất hiện. Chứng kiến sắc ý lạnh lẽo tỏa ra từ cơ thể Vương Lâm, đám tu sĩ Nguyên Anh ở tại nơi này cũng phải kinh hãi. Nhìn thấy nam nhân mình yêu, Lý Mộ Uyển liền nhanh chân xuất hiện và chạy tới ôm Vương Lâm trong vòng tay hạnh phúc. Thấy vậy, Tôn Chấn Vĩ không đành lòng, hắn nhanh chóng đuổi theo Lý Mộ Uyển. Đáng tiếc cho hắn, đứng trước Vương Lâm, hắn chỉ như cát bụi. Một chữ tử vang lên, tên kia liền bỏ mạng. Thật đúng là gậy ông đập lưng ông, hắn vốn dĩ có ý đồ xấu với Lý Mộ Uyển, Vương Lâm xuất hiện đã khiến hắn hoàn toàn tan biến. Thế nhưng, cha hắn là trưởng lão của Vân Thiên Tông, tu vi cũng sắp đột phá Nguyên Anh hậu kỳ. Thấy con trai bỏ mạng, lão ta phẫn nộ ngay lập tức một mình lao lên. Đáng tiếc, cơ cảnh thân thức của Vương Lâm quá nhanh. Chỉ trong tích tắc, anh ấy đã lấy mạng lão gia hỏa kia rồi đưa Nguyên Anh cho Lý Mộ Uyển cầm lấy để luyện đan. Chứng kiến chuyện này, đám trưởng lão Nguyên Anh kỳ của Vân Thiên Tông rất tức giận. Rất nhanh, lần lượt từng người định lao lên tấn công thì đã bị Vương Lâm động thủ trước. Chỉ trong chớp mắt, đã có một tu sĩ bất cẩn bị cực cảnh thần thức xuyên qua, dẫn tới bỏ mạng. Sau đó, thân thể khẽ động, Vương Lâm lại tiếp tục lấy mạng một tên nữa. Cứ thế chỉ trong nháy mắt, đám tu sĩ Nguyên Anh kỳ của Vân Thiên Tông có mặt tại đó là 9 người, bây giờ cũng chỉ còn 3. Nếu như lúc trước, bọn họ hợp lực, cho dù là Vương Lâm muốn hành động cũng phải trọng thương. Thế nhưng, đám người kia quá chậm, Vương Lâm chỉ trong phút chốc ngắn ngủi đã khiến nơi đây đổ máu, một màn đồ sát quỷ dị diễn ra. Không lâu sau, 5 tên lão tổ Nguyên Anh hậu kỳ của Vân Thiên Tông cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, một tên tóc bạc phơ liền lao lên. Đáng tiếc cho hắn, cực cảnh thần thức kết hợp với cấm phiên của Vương Lâm làm cho đối thủ không thể công kích, chỉ có thể phòng ngự. Sau một hồi, chẳng những bỏ mạng, pháp bảo bản mệnh của hắn là một con tử mặc trùng còn bị Vương Lâm thu lấy. Thấy thế, 4 tên còn lại liền động thân. Thế nhưng, Vương Lâm lại nhanh hơn bọn họ một nhịp, dùng ra cấm phiên, Vương Lâm liền vây nhốt một tên lại. Còn 3 tên, Vương Lâm liền dùng sợi thiên kiếp tấn công. Đến đây, 3 người kia dừng lại, sau một hồi bị Vương Lâm dọa nạt, bọn họ cuối cùng cũng chịu trận và phải giao ra huyết hồn cho Vương Lâm. Không chỉ có họ, toàn bộ tu sĩ kết đan kỳ trở lên cũng đều phải giao ra huyết hồn. Cuối cùng, toàn bộ Vân Thiên Tông đã nằm gọn trong tay Vương Lâm. Xong xuôi, Vương Lâm liền quay đầu cùng Lý Mộ Uyển trở về nơi ở của nàng. Đến đây, vừa khi dừng lại, Vương Lâm liền thổ huyết. Hiển nhiên, anh ấy đã trọng thương. Điều này cũng bởi trong lúc đột phá Nguyên Anh, Vương Lâm đã gặp rắc rối. Chính vì thế, mỗi khi dùng cực cảnh thần thức, Vương Lâm đều bị hao tổn Nguyên Anh lực. Tuy nhiên, trọng thương lần này cũng không lớn. Rất nhanh, sau khi tu luyện, Vương Lâm đã bình phục lại. Tiếp theo, anh ấy bàn bạc với Lý Mộ Uyển một chút. Sau đó, để lại ma đầu bảo vệ nàng, Vương Lâm liền tìm đường về Triệu Quốc báo thù. Liệu rằng tiếp theo Vương Lâm sẽ gặp trở ngại gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!